Trong Đấu La Đại Lục, tu luyện đế phong hào đấu la là việc hết sức khó khăn, thế nhưng mặc dù khó khăn là vậy, tuy nhiên đại lục nhiều năm về trước vẫn có người tự thân tu luyện đến 99 cấp, đó chính là Đường Thần. Tuy nhiên, đạt tới 99 cấp đã khó khăn như vậy, ấy thế mà có người đã vượt qua cửa ải 99 cấp và tự thân tu luyện đạt tới cảnh giới thần cấp, đó chính là Hải Thần. Có thể nói, giữa 99 cấp và thần cấp chính là ranh giới cách nhau một trời một vực. Khi một hồn sư đạt tới trình độ thần cấp, sức mạnh của thần, ngay cả phong hào đấu la 99 cấp cũng không thể so sánh. Tuy vậy, thần cũng có người mạnh và người yếu, điều này tùy thuộc vào cấp độ của họ. Thế nhưng, để cùng so sánh giữa hai cấp độ ngang nhau, xem ai mạnh, ai yếu, người ta có thể so sánh bằng thần lực và thần khí. Mà chúng ta phải biết rằng, kiện thần khí này chính là vũ khí được ngưng kết từ sinh mệnh lực của một vị thần. Kiện thần khí này không chỉ mang trong mình sức mạnh của thần, mà bên trong nó còn ẩn chứa thuộc tính của vị thần đó. Cũng bởi vậy mà vũ khí của thần là một thứ cực kỳ đáng sợ, một vị thần càng mạnh mẽ, thần khí mà họ sử dụng uy lực lại càng khủng bố. Hôm nay, chúng ta cùng nhau tìm hiểu xem trong 4 kiện thần khí xuất hiện ở phần 1, kiện thần khí ai sử dụng mới là mạnh nhất nhé. Đầu tiên, theo quan điểm của mình, ở vị trí top 3 sẽ là Thiên Sứ Thanh Kiếm trong tay Thiên Sứ Thần Thiên Nhận Tuyết. Sở dĩ mình xếp kiện thần khí này ở vị trí top 4 cũng bởi vì trong quá trình truyền thừa Thiên Nhận Tuyết đã không hoàn mỹ truyền thừa thần vị. Bởi vậy, sau khi thành thần, thần lực cùng thần khí mà nàng đạt được cũng không phải là mạnh nhất. Cũng chính vì lý do này, trải qua rất nhiều lần chiến đấu, trong tay Thiên Nhận Tuyết, Thiên Sứ Thanh Kiếm đã không một lần chiến thắng được Đường Tam. Bên cạnh đó, còn bị Bỉ Đông áp chế toàn diện. Mặc dù mang trong mình hơi thở thuần quang minh, thế nhưng hơi thở ấy lại không phát huy ra hết được sức mạnh vốn có của nó. Bởi vậy, đáng nhẽ Thiên Sứ Thanh Kiếm phải là khắc tinh của sự tà ác, tới từ La Sát Ma Liêm mới đúng. Thế nhưng ngược lại, hơi thở quang minh ấy còn bị La Sát Ma Liêm áp chế hoàn toàn. Thế nên, xét trên nhiều phương diện, từ thần lực cũng như thần khí, Thiên Sứ Thần đời này đều thua Hải Thần và La Sát Thần. Bởi vậy, Thiên Sứ Thanh Kiếm theo mình chỉ đứng ở vị trí thứ 3 mà thôi. Tiếp theo ở vị trí top 2, theo quan điểm của mình, sẽ là La Sát Ma Liêm của Bỉ Đông và Hải Thần Tam Xoa Kích của Đường Tam. Và sở dĩ mình xếp hai kiện thần khí này ở cùng top 2 cũng bởi vì hai vị thần này trước khi thành thần, sức mạnh của họ khá tương đồng. Hơn nữa, sau khi thành thần, bọn họ đều chưa tu luyện được gì nhiều. Thế nên, họ chỉ đạt tới cảnh giới thần cấp mà thôi, so với những vị thần đời trước còn thua kém hơn rất nhiều. Bởi vậy, thần khí trong tay họ cũng chưa đạt tới mức độ mạnh nhất. Cũng bởi điều này, sau 2 lần giao chiến của Đường Tam và Bỉ Đông, chúng ta có thể thấy thần khí đều có sức mạnh khá tương đồng, không có bên nào chiếm được lợi thế. Tuy Hải Thần mang hơi thở quang minh, thế nhưng nó lại không áp chế được hơi thở hắc ám của La Sát Thần và ngược lại. Cũng bởi thế, giữa hai người, khoảng cách chênh lệch là không có nhiều. Thế nên, thần khí trong tay họ cũng không mạnh hơn hay yếu hơn. Có nhiều bạn nói, nếu như dưới biển thì Đường Tam mạnh hơn, thế nhưng đều không phải. Điều này cũng bởi khi Đường Tam thành thần, anh ấy đã có cho mình Hải Thần 8 cánh. 8 cánh này có nhiệm vụ hấp thu năng lượng từ khắp nơi truyền đến. Cho dù Đường Tam có ở xa mấy, thì nguồn năng lượng đó vẫn sẽ tới được với anh ấy. Cũng bởi điều này, sức mạnh tới từ hai vị thần này là cực kỳ cân bằng, ở cùng cấp độ. Thế nên, thần khí trong tay ai mạnh hơn thật sự là chưa rõ ràng. Bởi vậy, mình chỉ có thể xếp hai kiện thần khí này ở cùng vị trí top 2 mà thôi. Và cuối cùng, ở vị trí top 1, theo quan điểm của mình sẽ là Tu La Ma Kiếm trong tay Tu La Thần Đường Tam. Và sở dĩ mình để Tu La Ma Kiếm trong tay Đường Tam ở vị trí top 1 cũng bởi vì trước khi truyền thừa lại cho Đường Tam, Tu La Ma Kiếm đã là thần khí mạnh nhất. Điều này cũng bởi vì Tu La Thần đời trước, ông chính là một trong thần giới Ngũ Chí Tôn, ở trong toàn bộ thần giới, ông là một trong những vị thần cường đại nhất. Thế nên, thần khí mà ông sở hữu mạnh nhất cũng là điều đương nhiên. Bởi vậy, sau khi truyền thừa lại cho Đường Tam, mặc dù chưa được nam nhân kia tu luyện, thế nhưng chỉ với nguồn năng lượng kinh khủng do Tu La Thần để lại, nó cũng đủ để áp chế hết thảy những thần khí khác. Nếu như so sánh với La Sát Ma Liêm mang hơi thở tà ác, Tu La Ma Kiếm lại mang tới một hơi thở quang minh thuần khiết, không gì sánh được. Bởi vậy, ngay khi Tu La Ma Kiếm xuất hiện, nó đã liền tạo cho La Sát Thần một sự sợ hãi vô cùng lớn. Cho dù có thêm Thiên Sứ Thanh Kiếm, nó cũng không thể đối đầu với kiện thần khí kia. Còn so với Tam Xoa Kích, nó dường như cũng mạnh hơn rất nhiều, từ năng lượng cho tới thần lực. Chính vì lý do đó, Đường Tam mới có thể dùng nó và một mình cân hai vị thần. Có thể nói, với luồng sức mạnh cường đại như vậy, Tu La Ma Kiếm quá xứng đáng ở vị trí top 1 rồi đúng không các bạn?